Xin chào và chào mừng các bạn đã trở lại với Phân tích Game. Kỳ nghỉ Tết đã trôi qua và chúng ta tiếp tục quay lại với hành trình giải thích những bí ẩn trong thế giới trò chơi. Trong video này chúng ta sẽ đến với tựa game Fate The Unholy Trinity. Đây là một trò chơi được rất nhiều bạn yêu cầu phân tích vì cốt truyện của nó rất hack não và bí ẩn. Phát triển bởi Adapt Game và phát hành bởi New Block Interactive. Fate The Unholy Trinity là một trò chơi kinh dị giải đố ra mắt trên Steam vào tháng 10 năm 2022. Trò chơi có tổng cộng 3 chapter, với 2 chapter đầu được Adapt Game phát triển độc lập và ra mắt trên X.io vào năm 2017 và 2019. Đến năm 2022, với sự hợp tác từ New Block Interactive, chapter cuối cùng của Fate cũng hoàn thành, lấy tên là The Unholy Trinity, và đây cũng là chapter dài nhất của series. Fate lấy cảm hứng hình ảnh từ những trò chơi 8-bit, và khi trải nghiệm bạn sẽ thấy nó giống như một chuỗi các minigame 8-bit của Five Nights at Freddy, nhưng lại mang nội dung như Sally Faye. Bối cảnh của Fate đặt vào những năm 1980, ta sẽ đồng hành cùng nhân vật chính tên là John Watt, một linh mục trẻ trong cuộc phiêu lưu chống lại ma quỷ tại thị trấn Sterling thuộc tiểu bang Connecticut, nơi đang bị ảnh hưởng nặng nề bởi phong trào giáo phái cực đoan. Trước khi đi vào phân tích trò chơi thì mình muốn lưu ý rằng Fate là một tựa game nói về đề tài tôn giáo, và có thể mình sẽ dùng vài từ ngữ nhạy cảm. Đồng thời nó cũng mang một lối chơi phức tạp khi từng chapter trong trò chơi đều có nhiều ending khác nhau, và thông tin từ mọi mảnh ghi chú đều chứa đựng các manh mối quan trọng cho cốt truyện của trò chơi. Vì vậy, để giúp dễ hiểu thì sau mỗi tóm tắt diễn biến của từng chapter, mình sẽ giải thích lại thông tin của chapter đó. Mở đầu diễn biến trong chapter 1 xảy ra vào ngày 21 tháng 9 năm 1987. Linh mục John lúc này đang trên đường đến nơi ở của gia đình nhà Martin. Chuyến đi này nhằm để John hoàn thành một công việc còn dang dở. Trong quá trình di chuyển đến ngôi nhà, John bị tấn công bởi một sinh vật có làn da trắng mang hình dáng con người. Bên trong ngôi nhà, John chạm mặt với một bé gái, nhưng cô bé lúc này đã bị quỷ ám. Sau một hồi chiến đấu với con quỷ, John không thể trục xuất nó, và thế là con quỷ cũng kịp bỏ trốn vào rừng. John đi xuống nhà và nhặt được một khẩu súng. Trong lúc đang di chuyển ra xe, anh đã dùng khẩu súng bắn trọng thương sinh vật da trắng. Ngay sau đó, chiếc xe tải chở hàng cũng kết liễu sinh vật này. Một ghi chú xuất hiện cho ta thông báo của cảnh sát thị trấn về việc tìm thấy xác của sinh vật lạ. Đồng thời các nhà động vật học cũng nghĩ rằng có thể nó là một loài quỷ hút máu nào đó. Đến đây cũng là kết thúc cho chapter 1, và mình sẽ giải thích nó một chút. Theo những ghi chú được tìm thấy trong suốt chapter 1, thì ngôi nhà mà ta thấy trong trò chơi là nhà của gia đình Martin gồm 3 thành viên: người bố Robert, người mẹ Cindy và người con gái Amy. Thì đúng một năm trước khi các diễn biến trong chapter 1 xảy ra, cụ thể là ngày 21 tháng 9 năm 1986, John và một linh mục khác đã đến nhà của gia đình Martin để thực hiện nghi thức trừ tà cho cô bé. Nhưng kết quả là nghi thức trừ tà thất bại. Chính vì thế, đúng một năm sau, John quyết định quay lại ngôi nhà để tiếp tục việc trừ tà cho Amy, và thất bại lần thứ hai. Trong chapter 1, ngoài ending mà John bắn sinh vật da trắng thì vẫn còn 4 ending khác tùy thuộc vào việc John sẽ bắn thứ gì trong rừng. Ending thứ nhất, John bắn chết một con hươu, thì lúc sau anh ta sẽ bị tai nạn và bị một đàn hươu giết chết. Ending thứ hai, John bắn chết một nhân vật màu xám gần nhà kho, thì lúc sau anh ta sẽ bị tấn công bởi sinh vật da trắng. Ending thứ ba, John dùng súng bắn chết Amy, thì sau đó anh ta sẽ bị cảnh sát bắt vì tội giết người. Ending thứ tư, John dùng súng bắn vào xác của một con cáo, thì sau đó anh ta sẽ bị chặn lại bởi một nhóm người mặc đồ đỏ, và một ghi chú sẽ xuất hiện. Nội dung của nó là lời nhắn từ một người tên Gary gửi đến cô bé Amy, và hẹn cô bé tối thứ Bảy phải có mặt tại phòng khám. Tiếp tục với diễn biến trong chapter 2. Lần này ta sẽ trong vai linh mục Garcia. Ông nhận được lá thư từ tổng giám mục yêu cầu thả Michael Davier, một thiếu niên mà Garcia đang giam giữ tại tầng hầm. Garcia giam cầm Michael là vì cậu ta cũng là một nạn nhân bị quỷ nhập. Trước khi Garcia kịp hoàn thành việc trừ tà, Michael đã trốn thoát khỏi căn hộ sau khi giết và ăn thịt một người dân. Và trong đoạn cutscene cũng tiết lộ cho ta thông tin rằng Michael chính là sinh vật da trắng mà John nhìn thấy trong chapter 1. Sau sự kiện tại nhà của cha Garcia, ta được quay lại với John. Anh ta đang điều tra những hoạt động tín ngưỡng bất thường tại nghĩa trang Goyop. Tại đây, John đã tìm thấy một nhà thờ bỏ hoang và bị truy đuổi bởi các thế lực ma quỷ, cùng những ảo giác kinh hoàng liên tục thử thách đức tin của anh. Cuộc điều tra đưa John đến một đường cống ngầm được gọi là Can Eternal. John phát hiện ra nơi này là điện thờ của một giáo phái ma quỷ. Trong lúc lang thang, John bất ngờ bị một người phụ nữ lớn tuổi tấn công, nhưng may mắn rằng cha Garcia đã xuất hiện kịp thời. John đã cùng với cha Garcia hợp sức chống lại người phụ nữ bí ẩn và thế lực ma quỷ ẩn sâu trong điện thờ. Người phụ nữ sau đó biến thành một con quỷ kinh hoàng. Đột nhiên, John tỉnh dậy trên giường của mình
và đây cũng là kết thúc của chapter 2. Chapter này cho ta thông tin về một giáo phái bí ẩn tôn thờ ma quỷ, và trong video này ta sẽ tạm gọi giáo phái này là hội. Căn cứ của hội nằm ngay bên dưới những đường cống ngầm tại thị trấn Sterling. Kẻ đứng đầu hội cũng chính là nhân vật Gary mà ta từng biết đến trong lá thư mà người này gửi cho cô bé Amy Martin, được tìm thấy trong một ending của chapter 1. Hội chiêu mộ rất nhiều đệ tử thuộc nhiều thành phần, từ những tên vô gia cư, tội phạm cho đến con nghiện. Đồng thời đều đặn mỗi 1 tháng 2 lần, chúng thực hiện các nghi thức kỳ lạ tại đường cống ngầm Kenny Tunnel. Còn người phụ nữ bí ẩn và mục đích thật sự của hội là gì? Ta sẽ tiếp tục đến các diễn biến trong chapter 3. Trò chơi đưa ta đến một đoạn ký ức của John về ngày 21 tháng 9 năm 1986. John đi cùng với một linh mục khác là cha Alred. Họ đến nhà của gia đình Martin để thực hiện việc trừ tà cho cô bé Amy. Ngay khi nghe thấy giọng của Amy, John bật dậy khỏi giường. Một dòng chữ xuất hiện thông báo rằng đây là ngày 28 tháng 10 năm 1987. John nhận được lá thư từ cha Garcia. Ông giao cho anh nhiệm vụ đến bệnh viện nơi cô bé Amy từng thực tập để tìm 2 đứa trẻ là Ned và Jason. Do các thành viên của hội đang lên kế hoạch hiến tế chúng để thực hiện nghi thức triệu hồi ma phát, một con quỷ hùng mạnh từ địa ngục. John đến được bệnh viện nơi Amy làm việc và nhận ra nơi này đã bỏ hoang và được canh gác bởi một viên cảnh sát. John tìm cách lẻn vào bên trong thì bất ngờ bị một sinh vật kéo đi. Khi tỉnh lại, anh thấy mình đang bị trói trên cán. Viên cảnh sát bên ngoài đã kịp thời xông vào cứu John và họ cùng nhau thoát khỏi những sinh vật bóng tối. Trò chơi quay lại với ký ức về lễ trừ tà cho Amy. Trong lúc John đang thực hiện nghi thức, bố mẹ của Amy do lo lắng cho con mình đã chạy xuống kiểm tra, nhưng cha Alred đã yêu cầu John dẫn họ lên nhà vì họ sẽ là mục tiêu dễ dàng bị cám dỗ bởi con quỷ. Sau khi đưa ông bà Martin lên nhà và quay trở lại, John hoảng hốt khi Amy đã trốn thoát, còn cha Alred thì nằm bất động dưới sàn. Ông để lại cho John cây thánh giá của mình với lời nhắn yêu cầu John hãy hoàn thành nghi thức. Đúng lúc này John bật dậy khỏi giường. Anh nhận được một lá thư yêu cầu giúp đỡ từ một người phụ nữ tên Lisa. Cô ta cảm thấy mình đang bị theo dõi và nhờ John đến thành phố New Haven để tìm cô tại phòng 5A thuộc tòa nhà chung cư số 665 đường Orange. Lisa còn ghi chú kỹ rằng nếu John đến gõ cửa mà cô không trả lời thì anh có thể lấy chìa khóa từ nhà của một người bạn tên là Tiffany. Sau khi đến chung cư, John phát hiện chung cư này là nơi ở của rất nhiều đệ tử của hội. Sau khi tìm thấy Lisa, John nhận ra cô ta đã bị quỷ nhập. John cố gắng trấn tĩnh Lisa và giúp cô chống lại sự cám dỗ. Sau sự kiện đó, Lisa kể với John về Gary, kẻ đứng đầu hội. Gary là người điều hành toàn bộ chung cư này và hắn đang lên kế hoạch tái sinh một con quỷ nguy hiểm. John sau đó rời khỏi chung cư và trò chơi quay lại với hồi tưởng về lễ trừ tà cho Amy. Sau khi thấy cha Alred nằm trên sàn, John đi khắp ngôi nhà để tìm ông bà Martin. Anh chạm mặt với Amy trên gác xếp. Con quỷ nói những lời thách thức và lao về phía John. Đúng lúc này, John bật dậy khỏi giường. Anh tiếp tục nhận được thư từ cha Garcia. Ông giao nhiệm vụ cho anh đến một nhà trẻ trên đường số 4 để tìm kiếm 2 đứa trẻ Ned và Jason. John đến nhà trẻ và biết được nơi này đã bị cảnh sát phong tỏa. Anh lẻn vào được bên trong nhà trẻ và tìm thấy một lối đi bí mật dẫn xuống hang ổ của hội. Nơi này rải rác những kẻ sùng bái xấu số bị biến thành những sinh vật ma quỷ. Trong lúc lang thang, John bị một người đàn ông mặc áo choàng tiếp cận, tiêm cho anh một liều thuốc ảo giác và đưa anh trở lại ký ức về lễ trừ tà của Amy. Sau sự kiện Amy lao đến John, anh đã bỏ chạy khỏi gác xếp. Đi xuống dưới nhà, John nhìn thấy ông bà Martin đã bị giết một cách dã man. Anh xuống tầng hầm để kiểm tra cha Alred thì phát hiện Amy cũng ở đó. Con quỷ lao đến John khiến anh tỉnh giấc và thấy mình đang nằm tại một hành lang trong hang ổ của hội. John tiến vào bên trong hang ổ và chạm mặt với người đàn ông mặc áo choàng một lần nữa. Hắn tự nhận mình chính là Gary Miller. Gary kể cho John tất cả mọi chuyện, rằng không hề có cặp song sinh nào tên là Ned và Jason. Chúng chỉ là ảo giác trong tâm trí của John. Gary tin rằng hắn có nhiệm vụ chuẩn bị cho sự kiện Antichrist, một sự kiện kinh hoàng được cho là sẽ ập đến thế giới trong tương lai. Chính vì thế, Gary đã tìm kiếm những cá nhân được chọn và biến họ thành vật hiến tế cho nghi thức Second Death, đồng thời mở ra cánh cổng liên kết cõi người sống và địa ngục. Gary nói rằng thứ thuốc gây ảo giác mà hắn tiêm cho John chính là để chuẩn bị cho sự sát nhập của thực thể ma quỷ The Unspeakable chiếm lấy thân xác của anh. Cuộc nói chuyện kết thúc, John rơi vào cuộc chiến đức tin của anh với Gary. Một lúc sau, cha Garcia đã kịp thời có mặt. Ông cầm một khẩu súng săn và bắn vào đầu của Gary khiến hắn phải rút lui. John cùng cha Garcia truy đuổi Gary đến một cái hố thì bị chặn lại bởi một dấu ấn ma quỷ. Cha Garcia nhận thấy cái hố chính là cánh cổng dẫn đến địa ngục. Với sự bảo kê của cha Garcia, John đã lắp cánh cổng bằng một chiếc quan tài sắt. Họ rời khỏi hang ổ của hội.
Ở bên ngoài, một cuộc hỗn chiến đã xảy ra giữa cảnh sát và những kẻ cuồng tín. Cha Garcia dẫn John đến xe của ông ta. Ông khen ngợi John rằng anh đã hoàn thành tốt nhiệm vụ chống lại thế lực ma quỷ và ông cần sự hỗ trợ của anh trong những cuộc chiến với thực thể The Unspeakable. Nhưng lúc này John lại không nghĩ rằng anh có thể tiếp tục. Anh cảm thấy rằng tâm trí của mình quá yếu để chống lại chúng và anh cũng chưa thể trục xuất con quỷ ra khỏi cơ thể của Amy. Garcia nói với John rằng nếu quỷ có tồn tại thì có nghĩa là Chúa cũng vậy. Vì thế, John cần phải vững đức tin và tiến về phía trước. Vì với đức tin đủ mạnh thì sẽ không một thế lực hắc ám nào có thể đánh bại anh. John đồng ý với Garcia và thế là hai người họ hợp tác với nhau, trở thành những thầy trừ tà trong hành trình chống lại The Unspeakable. Đến đây cũng là kết thúc cho chapter 3 và cũng là chapter cuối cùng của Fate The Unholy Trinity. Tuy vậy, đây vẫn chưa phải là ending thật sự của trò chơi. Để có được ending thật sự, ta sẽ phải phá vỡ dấu ấn quỷ ở cuối trò chơi. Đây là dấu ấn của Unholy Trinity, và để phá hủy nó, ta cần phải tìm và tiêu diệt 3 con quỷ được giấu trong chapter 3, và chúng cũng chính là The Unholy Trinity. Để tìm được con quỷ đầu tiên thì trong đoạn thoát khỏi bệnh viện cùng viên cảnh sát, ta sẽ không di chuyển ra xe để về nhà, mà quay ngược lại bệnh viện. John tự trói mình vào cán và chờ đợi, thì một lúc sau sẽ có một sinh vật ma quỷ lao đến tấn công John, khiến anh trượt xuống cầu thang. Cứ đi theo con đường sẽ dẫn đến căn phòng có một con quỷ đang bế đứa con. Sau khi tiêu diệt nó, ta sẽ mở khóa được 1/3 dấu ấn quỷ. Con quỷ thứ hai được tìm thấy sau khi John trục xuất con quỷ khỏi Lisa. Ta sẽ xem lại những bức tranh về con quỷ thang máy, và nếu để ý thì ở giữa hai bức tranh này ghép lại sẽ ra dãy số 142 62 10 51. Ta quay lại thang máy và di chuyển đến các tầng lần lượt theo đúng dãy số này. Thì khi đến số cuối cùng, thang máy sẽ không đưa ta xuống tầng 1 mà lên thẳng tầng 10. Bước ra khỏi thang máy và đi vào căn phòng bên phải, ta sẽ tìm được Tiffany, người bạn của Lisa, nhưng cô ta đã tự biến mình thành vật chủ cho quỷ. Sau khi tiêu diệt Tiffany, ta sẽ mở khóa được 2/3 dấu ấn quỷ. Con quỷ thứ ba được tìm thấy khi John lang thang trong hang ổ của hội. Anh sẽ bị tấn công bởi một cái đầu quỷ khổng lồ, và sau khi tiêu diệt nó, dấu ấn quỷ Unholy Trinity cũng bị phá vỡ. Lúc này đoạn cha Garcia cùng John truy đuổi Gary. John sẽ có thể nhảy xuống cánh cổng địa ngục. Tại đây John nhìn thấy một cái xác, và Gary thì đang dần biến đổi hình dạng. Gary nói với John rằng cái xác đó là mẹ hắn. Bà ta từng muốn trở thành một phần của Unholy Trinity, nhưng do cơ thể quá già yếu nên bà ta không thể nhận sức mạnh đó. Gary sau đó trở thành một con quỷ, và John phải chiến đấu 3 hiệp với hắn. Hiệp thứ nhất, John chỉ đối mặt với Gary. Hiệp thứ hai, John phải đối mặt với Gary và con quỷ Moffat. Hiệp thứ ba, Gary và Moffat sẽ kết hợp với xác của mẹ Gary và tạo ra một thực thể hùng mạnh mà John phải chống lại. Sau khi đánh bại con quỷ, thân xác của nó sẽ phát nổ tạo thành một cơn mưa máu. Amy cũng xuất hiện. Gary tiến đến chỗ Amy thì bị một thực thể nuốt chửng. Amy lại gần John và yêu cầu anh hoàn thành công việc của mình. John cầm lấy thánh giá đọc kinh và trục xuất con quỷ khỏi thân xác của Amy. Nhưng lúc này cô bé chẳng còn gì ngoài tro cốt. John và cha Garcia rời khỏi nhà trẻ, đồng thời Lisa cũng có mặt ở đó. Lúc này John sẽ có thể lựa chọn đi cùng với Lisa hoặc là cha Garcia. Nhưng cho dù lựa chọn đi với ai, John vẫn sẽ tiếp tục mang vai trò của một thầy trừ tà trong hành trình chống lại sự xâm nhập của The Unspeakable. Đến đây cũng là kết thúc hoàn toàn cho các diễn biến trong Fate The Unholy Trinity. Và giờ ta sẽ giải thích vài điều còn khó hiểu trong trò chơi này. Chúng ta biết rằng câu chuyện trong Fate đặt tại tiểu bang Connecticut vào những năm 1980. Nơi này là tâm điểm của một hội tà giáo được gọi đầy đủ với cái tên là Internal Order of the Second Death. Mục tiêu của hội là tìm cách thực hiện nghi lễ triệu hồi The Unspeakable, một thực thể tà ác được biểu hiện thông qua sinh vật màu đỏ, có một mắt và nhiều tay. Hội đã đặt tên cho nghi lễ triệu hồi này là The Second Death và lên lịch thực hiện nghi lễ vào ngày Rofen Sabbath. Giống như các giáo phái tà giáo khác, những thành viên của hội đều là những cá thể bị xã hội ruồng bỏ. Và nếu thành viên nào có niềm tin đủ mạnh vào địa ngục, thì họ sẽ đủ điều kiện để trải nghiệm The Second Death. Trong tôn giáo, mỗi cá thể đều tồn tại với hai dạng là thể xác và linh hồn. Và việc kết thúc của mỗi dạng đều sẽ được xem là một cái chết. Trong khi cái chết đầu tiên, First Death, được cho là cái chết về mặt thể xác, thì Second Death, cái chết thứ hai lại chính là cái chết về mặt linh hồn. Nói một cách dễ hiểu là nghi thức Second Death là một dạng nghi thức chỉ có thể được thực hiện bởi những cá thể đã tự bán linh hồn của bản thân cho ma quỷ, và ma quỷ sẽ có thể sử dụng thân xác đó như công cụ để hoạt động ở thế giới người sống. Giải thích một chút về cái tên The Unholy Trinity, thì đây là nghịch đảo của Holy Trinity trong Công giáo.
Holy Trinity tượng trưng cho Cha, Con và Thánh Thần, còn Unholy Trinity thể hiện cho ba con quỷ được ẩn trong trò chơi là mẹ, con gái và quỷ thần. Chính vì thế nên sau khi tiêu diệt ba con quỷ này, ta cũng sẽ phá được dấu ấn của Unholy Trinity. Quay lại với hội Eternal Order, thì giáo phái này đã hoạt động từ rất lâu. Ta biết rằng Gary Miller chính là người lãnh đạo hiện tại của hội và là kẻ đứng sau tất cả những sự kiện ma quỷ trong trò chơi. Nhưng trước khi Gary đảm nhận việc lãnh đạo, thì vai trò đó thuộc về mẹ của Gary. Bà ta tên là Miriam Bell, từng là người trông coi nhà thờ Snake Meadow Hill, cũng chính là nhà thờ bị bỏ hoang mà John tìm thấy trong lúc anh đang lang thang trong nghĩa trang Gaiup tại Chapter 2. Trước khi Miriam làm việc tại đây, thì nhà thờ này từng là nơi thu nhận và chăm sóc những đứa trẻ mồ côi, được quản lý bởi linh mục Clark. Nhiều sự kiện kỳ quái đã xảy ra bởi một con quỷ đang ẩn nấp bên trong cánh đồng ngô gần nhà thờ. Ban đầu chỉ là xác của những sinh vật, nhưng sau đó con quỷ đã lấy đi mạng sống của 6 đứa trẻ. Quản lý nhà thờ đã che đậy sự việc này và tạm dừng hoạt động trong một khoảng thời gian. Trong một vài ghi chú, ta biết rằng Miriam đã lên kế hoạch thực hiện nghi thức The Second Death từ năm 1934. Bà ta đã thành công tạo ra một cánh cổng địa ngục. Vào ngày 23 tháng 3 năm 1934, một bàn tay trẻ sơ sinh đã lộ ra khỏi cánh cổng. Đó là một bé trai được bao phủ bởi máu và Miriam đã đặt tên cho đứa trẻ là Gary. Điều này cho ta hiểu rằng Gary thực chất là một con quỷ từ địa ngục. Hắn nhận nhiệm vụ từ The Unspeakable để xây dựng một đội quân tín đồ nhằm chuẩn bị cho sự trỗi dậy của nó tại thế giới người sống. Một manh mối cho điều này là trong trận chiến khi John đối mặt với Gary và Moffat, ta sẽ thấy phía trên chúng có những dấu hiệu, và đây là 2 trong số 72 ký hiệu tương ứng với 72 con quỷ của vua Solomon. Bên phải ta sẽ có dấu hiệu của quỷ Moffat, còn bên trái là dấu hiệu của con quỷ Poison. Nó chứng minh rằng Gary chính là Poison chuyển sinh từ địa ngục và là hạt giống mà ma quỷ đã gieo rắc đến thế giới người sống thông qua cánh cổng địa ngục mà Miriam đã tạo ra. Bây giờ ta sẽ đến với John Watt. Ta biết rằng anh là một linh mục và mục đích ban đầu của John là tìm mọi cách để trục xuất con quỷ bên trong cô bé Amy. Ta không biết nhiều về quá khứ của John, nhưng trong những ảo giác của anh ta sẽ có cảnh một nhà thờ, bên trong là những đứa trẻ, còn bên ngoài là một người phụ nữ. Nếu để ý, ta sẽ thấy 2 đứa trẻ bên trong có màu xanh dương và màu vàng. Trong phép, từng nhân vật đều có một màu sắc riêng, nên màu xanh dương và màu vàng chính là biểu hiện cho 2 nhân vật John và Lisa. Liên kết với các sự kiện tại nhà thờ Snake Meadow Hill, ta có thể khẳng định John và Lisa từng là những đứa trẻ mồ côi sống tại nơi này. Điều này giải thích tại sao toàn bộ Chapter 2 được xem như là giấc mơ của John. Anh mơ về quá khứ của mình và cảm nhận được sự hiện diện của ma quỷ đã ở xung quanh anh từ khi còn nhỏ. John ám ảnh với những điều mà anh nhìn thấy trong buổi trừ tà cho Amy. Sự kiện đó khiến anh phải điều trị tại bệnh viện tâm thần. Nhưng 1 năm sau, John vẫn quyết định quay lại ngôi nhà của gia đình Martin vì muốn hoàn thành lời hứa của anh với cha Red. Trong trò chơi, ta thấy rằng John sử dụng đúng một loại vũ khí duy nhất, đó là cây thánh giá. Cây thánh giá này thay đổi màu sắc theo thời gian. Lần đầu khi nhận lấy nó từ cha Red, cây thánh giá có màu vàng, nhưng càng về sau nó thay đổi dần thành màu trắng và cuối cùng là màu nâu. Sự thay đổi màu sắc này chính là tượng trưng cho đức tin đang dần yếu đi của John. Và trong True Ending của Chapter 3, sau khi hoàn thành công việc trục xuất quỷ của Amy, ta thấy cây thánh giá trở lại thành màu vàng. Nó cho thấy rằng đức tin của John lúc này đã được khôi phục khi cuối cùng anh cũng hoàn thành nhiệm vụ của mình. Còn một nhân vật khác là cha Garcia. Trò chơi không cho ta quá nhiều thông tin về quá khứ của ông ta, chỉ có thể nhận định cha Garcia là một linh mục gốc Tây Ban Nha, đồng thời cũng là một thầy trừ tà thuộc sự kiểm soát của giáo hội. Thông qua những gì mà cha Garcia đã làm, ta hiểu rằng ông có kinh nghiệm hơn John rất nhiều, và chắc chắn rằng ông cũng đã theo dõi giáo phái của Gary từ lâu, vì cha Garcia luôn là người cung cấp những thông tin quan trọng cho John, nên khả năng cao là ông ta có thể đã từng đối mặt với The Unspeakable. Cuối cùng ta sẽ đến với The Unspeakable, thực thể ma quỷ được tôn thờ bởi hội Eternal Order. Mục tiêu của The Unspeakable khá dễ hiểu. Thực thể này muốn những tín đồ của nó sẽ lây lan tín ngưỡng ma quỷ khắp nơi, để từ đó nó sẽ có đủ sức mạnh để mang sự hủy diệt vào thế giới người sống. Mà theo lời của Gary, đó là sự kiện Antichrist. Fate là một trò chơi có lẽ sẽ khiến nhiều bạn không muốn trải nghiệm ngay từ cái nhìn ban đầu, do hình ảnh 8-bit, lối chơi chậm và rất nhiều giải đố. Nhưng nếu bạn đi sâu và tập trung vào nội dung và câu chuyện mà Fate muốn hướng đến, thì phải nói đây là một cuộc phiêu lưu ly kỳ và nhiều cảm xúc. Trong thư mục của trò chơi, ta sẽ tìm thấy một thư mục tên là Goody, và nó cho ta những đoạn phim và hình ảnh về quá trình phát triển của trò chơi. Ý nghĩa của Fate The Unholy Trinity.
không chỉ cho ta thấy sức mạnh của đức tin mà còn là sự nguy hiểm của nó. Đức tin nếu được đặt đúng chỗ, nó sẽ là vũ khí và là ánh sáng dẫn đường trong thời khắc đen tối. Nhưng đức tin mù quáng vào thứ có nguồn gốc xấu, thì điều đó lại vô tình biến bản thân thành công cụ của các thế lực nguy hiểm, những thế lực của The Unspeakable. Và đó là giả thuyết của phân tích game cho cốt truyện của tựa game Fate The Unholy Trinity. Nếu có gì không hợp lý hoặc sai sót, các bạn comment bên dưới nha. Và hãy nhớ, như mình nói trong video, chỉ là giả thuyết thôi. Đừng quên bỏ lại một like, share và theo dõi phân tích game. Mình là Gino và chúng ta sẽ gặp lại nhau ở video sau nhé.